Xin kính chào cô chú, anh chị và các bạn. Nhắc đến nhạc sĩ Nguyễn Tài Tuệ là nhắc đến một tuyệt phẩm về biển, ca khúc Xa Khơi. Bài hát được hoàn thành vào năm 1962 và nhanh chóng đã gây được tiếng vang lớn trong lòng công chúng yêu âm nhạc. Với giai điệu đẹp, lời ca giàu hình ảnh, người nghe như bị lôi cuốn vào chiều sâu của sự rung cảm đặc biệt giữa cái đẹp mênh mang của biển cả. Hòa trong đó là những lời nhắn nhủ chứa chan yêu thương của cô gái khi xa khơi, gửi tới người anh nơi tiền tuyến. Và đây cũng là khát vọng lớn lao, mong muốn cho ngày thống nhất đất nước. Để thấm được cái tình của ca khúc một cách sâu sắc hơn nữa, mời cô chú, anh chị và các bạn sẽ cùng đến với nội dung học hát tác phẩm Xa Khơi của nhạc sĩ Nguyễn Tài Tuệ. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu nhé. Thưa cô chú, anh chị và các bạn, hãy đăng ký kênh để ủng hộ Hương nhé. Và đừng quên click vào hình cái chuông để cập nhật theo dõi những video mới nhất. Cô chú, anh chị và các bạn, Xa Khơi là tác phẩm mang âm hưởng dân gian rõ nét với phần giai điệu đẹp, giàu cảm xúc. Tuy nhiên đây cũng là một ca khúc khó thể hiện. Khi hát chúng ta dễ bị tranh phô, hụt hơi, đặc biệt là các kỹ thuật buông câu, ngân, rung, luyến, láy được thể hiện một cách rất cụ thể trong tác phẩm này. Nắng tỏa chiều nay, chiều tỏa nắng đôi bờ anh ơi, gió lộng buồm mây ướm chân trời, biển lặng sóng thuyền em song khơi, khoan dòng hò thương anh cách vời. Vị lưu ý những hiệu màu xanh là những ca từ phải luyến. Ba khổ đầu là chúng ta sẽ hát tự do. Khi hát tự do tiêu cho cảm xúc là nhiều, vì vậy là chúng ta sẽ không có ký hiệu nhấn phách. Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng nghe hàng hát mẫu khổ đầu tiên của bạn này. Nắng tỏa chiều nay, chiều tỏa nắng đôi bờ anh ơi, gió lòng buồm mây ướm chân trời, biển lặng sóng thuyền em sóng khơi, khoan giọng hò thương anh cánh vơi. Với câu hát đầu tiên, ở từ nắng chúng ta đóng sớm cầu hình luyến lên và ngân ư, ở từ nay chúng ta luyến kết hợp lấy. Nắng tỏa, nắng tỏa chiều nay, nắng tỏa chiều nay, sau đây chúng ta sẽ cùng nghe hàng hát lại câu một nhé. Nắng tỏa chiều nay, chúng ta sẽ cùng đến với câu thứ hai nhé. Chiều tỏa nắng đôi bờ anh ơi, chiều tỏa nắng đôi bờ anh ơi, nắng tỏa chiều nay, chiều tỏa nắng đôi bờ anh ơi. Và chúng ta sẽ cùng đến với câu tiếp theo. Gió lộng buồm mây ướm chân trời. Và chúng ta hát từ nắng tỏa và gió lộng cao độ bằng nhau quý vị nhé. Gió lộng buồm mây ướm chân trời, gió lộng ướm, quý vị mở lớn khẩu hình quý vị nhé. Gió lộng buồm mây ướm chân trời, gió lộng buồm mây ướm chân trời, biển
lặng sóng thuyền em sông khơi. Biển lặng sóng thuyền em sông khơi. Ở từ sóng chúng ta sẽ đóng sớm. Biển lặng sóng thuyền em sông khơi. Biển lặng sóng thuyền em sông khơi. Em sông khơi hoang giọng hò thương anh cách vời. Biển lặng sóng thuyền em sông khơi khoan sông hồ thương anh cách vời. Chúng ta sẽ cùng thể hiện lại câu đầu tiên của ca khúc này. Nắng tỏa chiều nay chiều tỏa nắng đôi bờ anh ơi, gió lòng buồm mây ướt chân trời. Biển lặng sóng thuyền em sóng khơi khoan sông hồ thương anh cách vời. Mời quý vị sẽ cùng đến với khổ hai của ca khúc Xa Khơi nhé. Kìa biển rộng, con đục, con măng, lướt sóng cả, đôi bờ tung tăng. Con chuồn còn bay nơi nơi, con giang chiều gọi bạn đường khơi. Ở trong khổ hát thứ hai này, với từ măng, từ tăng và từ khơi là ba ca từ chúng ta vừa luyến và kết hợp lấy. Kìa biển rộng con đục con măng, kìa biển rộng con đục con măng, con đục con măng lướt sóng cả đôi bờ tung tăng. Lướt sóng cả đôi bờ tung tăng. Con chuồn con bay nơi nơi, con giang chiều gọi bạn đường khơi. Con giang chiều gọi bạn, con giang chiều gọi bạn đường khơi. Kìa biển rộng con đục con măng, lướt sóng cả đôi bờ tung tăng. Con chuồn con bay nơi nơi, con giang chiều gọi bạn đường khơi. Để học kỹ thuật hát theo lộ trình bài bản dành cho những người lớn tuổi, hãy đến với chọn bộ kỹ thuật hát bằng video mà Hương đã dày công, tâm huyết xây dựng. Áp dụng các mẹo, quy tắc hay các mẫu luyện mà Hương đã biên soạn sẵn trong khóa học chắc chắn sẽ giúp cho cô chú anh chị và các bạn thay đổi được khả năng ca hát của mình một cách rõ rệt. Để mua khóa học, cô chú anh chị và các bạn hãy liên hệ 0977 199 628 nhé. Ngay sau đây thì quý vị sẽ cùng kết hợp hát khổ 1 và khổ 2 luôn. Nắng tỏa chiều nay chiều tỏa nắng đôi bờ anh ơi, gió lòng buồm mây ướt chân trời. Biển lặng sóng thuyền em sóng khơi khoan sông hồ thương anh cách vời. Kìa biển rộng con đục con măng, lướt sóng cả đôi bờ tung tăng. Con chuồn con bay nơi nơi,
con sáng chiều hỏi bạn đường không. Vừa rồi quý vị đã cùng nghe hàng hát của một và của hai kết hợp. Sau đây chúng ta sẽ cùng đến với khổ ba hàng hát này nhé. Trong khổ thứ ba này, chúng ta cũng lưu ý những ca từ có dấu luyến và đặc biệt là những từ luyến kết hợp lấy như ở từ nay này và từ ơi. Nắng tỏa chiều chiều nay nhìn phương nam con nước phơi đầy thương ở từ nay. Vần ai chúng ta sẽ hát hướng sang vần ây quý vị nhé. tòa chiều nay thuyền về mái đồng chiều nay nắng Quý vị đóng bằng ngân ư. nắng nắng tòa chiều nay thuyền về mái đồng chiều nay nhìn phương nam con nước vơi đầy phương nam con nước phơi đầy thương Và sau đây thì mời quý vị sẽ cùng kết nối ba khổ đầu tiên của ca khúc này. tòa chiều chiều tỏa nắng đôi bờ anh gió lộng buông mây chân trời biển lặng sóng thuyền em sóng khơi khoan giọng hò thương anh cách vời kia biển rộng con núc con măng lướt sóng cả đôi bờ tung tăng con chuồn con bay nơi nơi con sáng chiều gọi bạn đường khơi nắng tỏa chiều nay thuyền về mái đồng chiều nay nhìn phương nam con nước phơi đầy thương nhớ nắng tỏa chiều nay thuyền về mái đồng chiều nay nhìn phương nam con nước phơi đầy thương nhớ Như vậy là chúng ta vừa nghe xong phần thể hiện của Hằng ở ba khổ đầu tiên. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với phần cao trào của bài hát này. Và ở đây thì quý vị lưu ý rằng
Bên cạnh ký hiệu lấy hơi, hàng ký hiệu về dấu luyến thì quý vị còn nhìn thấy rằng hàng đã thêm ký hiệu nhấn phách vào đây rồi. Ở khổ 4 này chúng ta sẽ hát theo tiết tấu, vì vậy mà không còn cái khoảng ngân tự do như ở ba khổ đầu. Ơi mênh mông sóng xô, xô thuyền ta xa bờ, âm vang tiếng hò, nhịp chèo ta mong chờ. Thuyền ra xa khơi, đưa nhịp chèo nối liền, đường đi muôn khơi, mái chèo chung đôi miền. Và phần điệp khúc này chúng ta sẽ bắt đầu từ câu 1 của khổ 4. Tựa ơi mênh mông sóng xô, chúng ta hát nhanh. Ơi mênh mông sóng xô, xô thuyền ta xa bờ, âm vang tiếng hò, nhịp chèo ta mong chờ. Thuyền ra xa khơi, đưa nhịp chèo nối liền, đường đi muôn khơi, mái chèo chung đôi miền. Ơi mênh mông sóng xô, xô thuyền ta xa bờ, ơi mênh mông sóng xô, xô thuyền ta xa bờ, âm vang tiếng hò, âm vang tiếng hò, âm vang tiếng hò, nhịp chèo ta mong chờ. Âm vang tiếng hò, nhịp chèo ta mong chờ. Ơi mênh mông sóng xô, xô thuyền ta xa bờ, âm vang tiếng hò, nhịp chèo ta mong chờ. Sóng xô, xô thuyền ta xa bờ, âm vang tiếng hò, nhịp chèo ta mong chờ. Thuyền ra xa khơi, đưa nhịp chèo nối liền, đường đi muôn khơi, mái chèo chung đôi miền. Thuyền ra xa khơi, đưa nhịp chèo nối liền, đường đi muôn khơi, mái chèo chung đôi miền. Thuyền ra xa khơi, đưa nhịp chèo nối liền, đường đi muôn khơi, mái chèo chung đôi miền. Đường đi muôn khơi, mái chèo chung đôi miền. Ơi mênh mông sóng xô, xô thuyền ta xa bờ, âm vang tiếng hò, nhịp chèo ta mong chờ. Thuyền ra xa khơi, đưa nhịp chèo nối liền, đường đi muôn khơi, mái chèo chung đôi miền. Và nối tiếp sau đây thì mời quý vị sẽ cùng đến với khổ thứ 5 của ca khúc này. Chào cô chú, anh chị và các bạn. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong 4 khổ đầu tiên của ca khúc Xa Khơi. Mời quý vị sẽ cùng tiếp tục với 3 khổ cuối cùng của bài hát này. Và Hằng cũng muốn nhấn mạnh đây là 3 khổ tương đối khó và có thể nói là khó nhất của bài hát này, bởi có những câu buông ngân rất dài quý vị nhé. Mênh mông biển khơi câu hò, thương nhớ vang về miền Nam quê ta. Biển dập dìu, biển tâm tình, biển nói lên lời sóng cả ta chung lứa đôi. Biển dập dìu, biển tâm tình, biển nói lên lời sống cả ta trong lứa đôi. Và sau đây Hằng sẽ hướng dẫn quý vị tập từng câu một. Sau khi quý vị ngân ơ ba phách và chúng ta lại luyến tiếp từ ơ lên. Ở từ mênh mông cho âm nhạc người ta gọi là từ đào phách, vậy mà sau từ mông chúng ta mới nhấn nhé. Từ hò ngân hai phách, sau đó xuống câu tiếp theo và thời gian lấy hơi rất là gấp, vì vậy chúng ta phải tranh thủ lấy hơi nhanh và thật sâu thì mới đủ hơi hát từ thương nhớ và những cái từ ơ. Thương nhớ
Từ ta chúng ta sẽ ngân đồ bốn vách quý vị nhé. Bây giờ quý vị cùng nghe hát lại câu một nhé. Biển sập xiêu, biển tâm tình, biển nói lên lời sóng cả ta chung lứa đôi. Biển sập xiêu, biển tâm tình, biển nói lên lời sóng cả ta chung lứa đôi. Mời quý vị sẽ cùng đến với khổ thứ sáu của ca khúc Xa Khơi. Ơi phong ba lướt xô, mái chèo ta xa bờ. Phong ba sóng cồn lòng ta luôn vững bền, kề vai bên nhau nắng biển cùng mưa nguồn, kề vai bên nhau em kề bên anh thương. Anh ơi lời ca câu hò thương nhớ. Ơi phong ba nước gió mai chiều ta xa bờ, phong ba sông cồn lòng ta luôn vững bền, kề vai bên nhau nắng biển cùng mưa nguồn, kề vai bên nhau em kề bên anh thương. Anh ơi lời ca câu hò thương nhớ. Xô mái chèo ta xa bờ, ơi phong ba lướt xô mái chèo ta xa bờ, mái chèo ta xa bờ. Phong ba sông cồn lòng ta luôn vững bền, vững bền. Kề vai bên nhau nắng biển cùng mưa nguồn, kề vai bên nhau nắng biển cùng mưa nguồn. Ơi phong ba lướt xô mái chèo ta xa bờ, phong ba sông cồn lòng ta luôn vững bền, kề vai bên nhau nắng biển cùng mưa nguồn, kề vai bên nhau em kề bên anh thương. Và như vậy là chúng ta đã đến với khổ cuối cùng của ca khúc Xa Khơi. Mời quý vị sẽ cùng nhấn vách theo hàng. Vang về cùng anh không xa. Biển rộng ơi, biển chung tình, biển nói lên dùm bao ngày thương nhớ. Biển ơi, nhớ thương cách vời ơi biển chiều nay. Nhớ thương cách vời ơi biển chiều nay. Vang về cùng anh không xa. Biển rộng ơi, biển chung tình, biển nói lên dùm bao ngày thương nhau. Biển ơi, nhớ thương cách vời ơi biển chiều nay. Nhớ thương cách vời ơi biển chiều nay. Vang về cùng anh không xa. Biển rộng hơi, biển chung tình. Biển rộng hơi, biển chung tình.
biển nói lên ru bao ngày thương nhớ. Biển rộng hơi biển biển chúng tình, biển nói lên ru bao ngày thương nhớ. Vang về cùng anh không xa, biển rộng ơi biển chúng tình, biển nói lên ru bao ngày thương nhớ. Biển ơi nhớ thương cách vời ơi biển chiều nay. Từ nay chúng ta cũng luyến và lấy luôn. Nhớ thương cách vời ơi biển chiều nay, biển nói lên ru bao ngày thương nhớ. Biển ơi nhớ thương cách vời ơi biển chiều nay, nhớ thương cách vời ơi biển chiều nay. Sau đây chúng ta sẽ cùng hoàn chỉnh lại khúc cuối cùng của ca khúc Xa Khơi. Để học kỹ thuật hát theo lộ trình bài bản dành cho những người lớn tuổi, hãy đến với trọn bộ kỹ thuật hát bằng video mà Hương đã dày công, tâm huyết, xây dựng, áp dụng các mẹo, quy tắc hay các mẫu luyện mà Hương đã biên soạn sẵn trong khóa học, chắc chắn sẽ giúp cho cô chú anh chị và các bạn thay đổi được khả năng ca hát của mình một cách rõ rệt. Để mua khóa học, cô chú anh chị và các bạn hãy liên hệ 0977 199 628 nhé. Vang về cùng anh không xa, biển rộng ơi biển chúng tình, biển nói lên ru bao ngày thương nhớ. Biển ơi nhớ thương cách vời ơi biển chiều nay, nhớ thương cách vời ơi biển chiều nay. Mời quý vị sẽ cùng kết nối ba khúc cuối của bài hát Xa Khơi. Mênh mông biển khơi câu hò, thương nhớ vang về miền Nam quê ta. Biển sập xiêu biển tâm tình, biển nói lên lời sóng cả ta chung lứa đôi. Biển sập xiêu biển tâm tình, biển nói lên lời sóng cả ta chung lứa đôi. Ơi phong ba nước gió mai chiều ta xa bờ, phong ba sông Cồn lòng ta luôn vững bền. Kề vai bên nhau nắng biển cùng mưa nguồn, kề vai bên nhau em kề bên anh thương. Anh ơi lời ca câu hò, thương nhớ cùng anh không xa. Biển rộng ơi biển chúng tình, biển nói lên ru bao ngày thương nhớ. Biển ơi nhớ thương cách vời ơi biển chiều nay, nhớ thương cách vời ơi biển chiều nay. Thưa cô chú, anh chị và các bạn, như vậy là Hằng đã hướng dẫn xong phần đồng hát ca khúc Xa Khơi, một sáng tác rất hay của nhạc sĩ Nguyễn Tài Tuệ. Một lần nữa xin được cảm ơn sự quan tâm theo dõi của toàn thể quý vị. Chúc quý vị có một phần thể hiện tuyệt vời với ca khúc này nhé. Và Hằng xin chào, hẹn gặp lại quý vị ở những ca khúc tiếp theo.